Cuộc đua chiếc giày vàng World Cup 2026 đến thời điểm này có thể được ví như một cuộc đua marathon đang bước vào những km cuối cùng. Messi và Mbappé đang thu hút mọi sự chú ý. Nhưng lịch sử World Cup đã nhiều lần chứng minh người về đích đầu tiên không phải lúc nào cũng là người dẫn đầu ở giữa chặng đường. Chỉ cần một trận đấu bùng nổ tại vòng loại trực tiếp, mọi thứ đều có thể thay đổi. Và cái tên đầu tiên đủ khả năng tạo nên cú lội ngược dòng ấy chính là Erling Haaland. Nếu phải lựa chọn một tiền đạo mang phong cách cổ điển nhưng được vận hành trong bóng đá hiện đại, Haaland gần như là hình mẫu hoàn hảo. Anh không chạm bóng quá nhiều, không thường xuyên lùi sâu điều phối lối chơi, cũng không liên tục dê bóng vượt qua nhiều hậu vệ. Nhưng mỗi lần xuất hiện trong vòng cấm, anh đều tạo ra cảm giác nguy hiểm. Đó là bản năng của một sát thủ thực thụ. World Cup 2026 cũng đánh dấu lần đầu tiên Haaland góp mặt ở sân khấu lớn nhất bóng đá thế giới. Nhiều người từng đặt dấu hỏi liệu một tiền đạo vốn quen với môi trường câu lạc bộ có thể duy trì hiệu suất ghi bàn ở giải đấu khắc nghiệt nhất hành tinh. Câu trả lời đã đến rất nhanh. Ngay trong trận ra mắt, Haaland đã ghi bàn chỉ sau chưa đầy 30 phút thi đấu. Đó là pha đệm bóng cận thành tưởng như đơn giản. Nhưng đằng sau sự đơn giản ấy là nghệ thuật chọn vị trí gần như hoàn hảo. Anh không chạy theo trái bóng, anh chạy đến nơi trái bóng sẽ xuất hiện. Khác biệt chỉ nằm ở vài bước di chuyển, nhưng chính vài bước ấy lại quyết định bàn thắng. Bàn thắng thứ hai trong trận đấu ấy cũng phản ánh rất rõ phẩm chất săn bàn của Haaland. Anh không bỏ cuộc sau cú phá bóng của thủ môn. Anh tiếp tục gây áp lực, tiếp tục lao vào khu vực nguy hiểm, và khi bóng bật ra, anh có mặt đúng vị trí để ghi bàn. Đó là thứ mà các huấn luyện viên vẫn gọi là phản xạ của một trung phong số 9. Nhìn rộng hơn, Na Uy cũng đang xây dựng một hệ thống rất phù hợp với Haaland. Họ không cố biến anh thành người tổ chức lối chơi. Họ tập trung đưa bóng đến khu vực nguy hiểm nhanh nhất có thể. Tuy nhiên, điều đó không đồng nghĩa với việc Na Uy bỏ qua khâu build-up từ tuyến dưới. Ngược lại, họ triển khai bóng rất rõ ràng. Các trung vệ chủ động kéo giãn đội hình đối phương. Tiền vệ trung tâm liên tục di chuyển, tạo góc nhận bóng. Khi đối phương bắt đầu dâng cao, đường chuyền vượt tuyến mới được thực hiện. Chính nhờ quá trình build-up ấy, Haaland thường nhận bóng trong tư thế đối mặt khung thành thay vì phải tranh chấp ngay từ giữa sân. Đó là khác biệt rất lớn. Trước Senegal, Na Uy thể hiện điều này rất rõ. Ở bàn thắng đầu tiên, toàn đội chuyển trạng thái cực nhanh sau khi đoạt bóng. Chỉ vài đường chuyền, bóng đã đến chân Haaland trong khoảng trống phía sau hàng thủ. Phần còn lại chỉ là tốc độ và sự lạnh lùng. Bàn thắng thứ hai lại đến theo cách hoàn toàn khác. Một tình huống lộn xộn trong vòng cấm. Bóng bật ra. Haaland xoay người cực nhanh và tung cú volley đầy cảm giác. Đó không còn là sức mạnh đơn thuần. Đó là kỹ năng dứt điểm ở đẳng cấp rất cao. Đáng tiếc cho Haaland, anh không góp mặt trong trận đấu gặp Pháp. Nếu thi đấu ở trận ấy, rất có thể cuộc đua chiếc giày vàng lúc này đã mang một diện mạo khác. Nhưng khi trở lại ở vòng 32, đội gặp bờ biển Nga, Haaland lập tức ghi bàn quyết định. 5 bàn thắng sau lần đầu dự World Cup, một hiệu suất đáng nể. Khoảng cách với nhóm dẫn đầu vẫn còn, nhưng không đủ lớn để loại Haaland khỏi cuộc đua. Và hãy nhớ, tiền đạo người Na Uy luôn có khả năng bùng nổ ở những trận cầu lớn. Một ứng viên khác cũng không thể bị xem nhẹ chính là Harry Kane. Có một nghịch lý rất thú vị. Harry Kane luôn ghi bàn đều đặn, luôn đạt hiệu suất rất cao. Nhưng mỗi khi nhắc đến những tiền đạo xuất sắc nhất thế giới, anh lại thường bị bỏ quên. Điều đó có phần thiếu công bằng, bởi những gì Kane đang thể hiện tại World Cup 2026 thực sự rất ấn tượng. 5 bàn thắng sau 4 trận đấu, tổng cộng 13 bàn thắng tại các kỳ World Cup. Anh đã sánh ngang huyền thoại Just Fontaine trong danh sách những chân sút vĩ đại nhất lịch sử giải đấu. Quan trọng hơn, Kane không chỉ ghi bàn, anh còn biết ghi bàn đúng thời điểm. Trận gặp Croatia, Kane mở tài khoản từ chấm phạt đền sau khi được thực hiện lại cú sút. Ít phút sau, anh đánh đầu thành công từ quả phạt góc của Declan Rice. Một bàn thắng phản ánh khả năng chọn vị trí tuyệt vời trong vòng cấm. Đến trận gặp Ghana, Kane không ghi bàn, nhưng anh vẫn liên tục thu hút trung vệ đối phương, mở ra khoảng trống cho các đồng đội. Đó là giá trị chiến thuật rất lớn.
Sau đó, trước Panama, Kane lại xuất hiện đúng lúc để đánh đầu ghi bàn từ đường chuyền của Jude Bellingham. Một lần nữa, chúng ta thấy vai trò của tuyến tiền vệ trung tâm. Bellingham không chỉ chuyền chính xác, anh còn đọc được thời điểm Kane bắt đầu di chuyển. Đường chuyền và pha băng cắt gần như diễn ra cùng một nhịp. Sự đồng bộ ấy là yếu tố làm nên khác biệt. Nhưng trận đấu khẳng định đẳng cấp thủ lĩnh của Kane chính là cuộc đối đầu với CSDC Congo. Đội tuyển Anh bị dẫn bàn, áp lực ngày một lớn, nguy cơ tạo nên cú sốc lớn nhất giải đấu hiện ra trước mắt. Trong thời khắc ấy, Kane lên tiếng. Một pha đánh đầu chuẩn xác để gỡ hòa. Và rồi, ở phút 86, một cú sút đầy uy lực vào góc cao khung thành mang về chiến thắng cho Tam Sư. Đó không chỉ là 2 bàn thắng, đó là bản lĩnh của một đội trưởng, một cầu thủ luôn biết cách xuất hiện khi đội bóng cần nhất. Bên cạnh những trung phong hàng đầu, World Cup 2026 còn chứng kiến sự thăng hoa của những cầu thủ tấn công đa năng. Tiêu biểu là Ousmane Dembélé. Quả bóng vàng đương nhiệm có thể chưa tạo được sức hút lớn bằng Mbappé, nhưng hiệu quả của anh là điều không thể phủ nhận. 4 bàn thắng, trong đó nổi bật là cú hat-trick vào lưới Na Uy chỉ trong 32 phút. Điều đáng chú ý, Dembélé không phải mẫu cầu thủ cố định ở một vị trí. Anh liên tục đổi cánh, liên tục bó vào trung lộ, liên tục kéo giãn hệ thống phòng ngự đối phương. Chính sự linh hoạt ấy tạo thêm nhiều khoảng trống cho Mbappé hoạt động. Một lần nữa, chúng ta thấy bóng đá hiện đại không chỉ là câu chuyện của người ghi bàn, mà còn là sự hy sinh và kết nối trong cả hệ thống. Ở phía Nam Mỹ, Vinicius Junior cũng đang chứng minh vì sao anh là niềm hy vọng lớn nhất của Brazil trong bối cảnh nhiều trụ cột tấn công vắng mặt vì chấn thương. 4 bàn thắng, những pha bứt tốc từ cánh trái, khả năng dê bóng 1 đối 1. Sự táo bạo trong từng tình huống xử lý. Vinicius đang gánh trên vai kỳ vọng của cả một nền bóng đá. Nhưng liệu chừng đó đã đủ để cạnh tranh với Messi, Mbappé, Haaland hay Kane? Hay cuộc đua vẫn còn một nhân vật đặc biệt, một cái tên ít được nhắc đến nhưng hiệu quả đáng kinh ngạc? Ở phần cuối của chương trình, chúng ta sẽ cùng phân tích Mikel Oyarzabal, đồng thời dự báo ai mới là ứng viên sáng giá nhất cho danh hiệu chiếc giày vàng World Cup 2026 trước khi đưa ra kết luận cuối cùng về cuộc đua hấp dẫn bậc nhất của ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Riding